với tất cả một nội dung quá phong phú, quá đầy đủ. Và tôi sẽ nói theo khía cạnh khác. Nhờ đọc cuốn này tôi đã có 2 thành công. Thành công thứ nhất là tôi chỉ nhận được ý thức về thấu hiểu và chia sẻ. Và tôi đã viết được một bản tham luận trong hội nghị quốc tế với 600 nhà khoa học đến từ 31 nước. Đó là hội thảo Một Châu Á, One Asia, tổ chức tại Hà Nội. Và đại diện cho Việt Nam để phát biểu trong một cái hội nghị lớn như vậy cực kỳ khó khăn, với 5 thứ tiếng được dịch bằng cabin. Thì đầu đề của tôi là thấu hiểu và chia sẻ là nền tảng để tạo lập cộng đồng châu Á. Và bài viết của tôi được Vietnam Express đăng lại và đăng lại trên giáo dục.net.vn. Đó là thành công của tôi nhờ đọc được cuốn sách có giá trị Tình Thương. Và tôi chỉ nhận được 2 cái ý rất gợi ý cho tôi, đó là thấu hiểu và chia sẻ. Không thấu hiểu và chia sẻ, làm sao kiến tạo được một châu Á, một nền tảng, một châu Á hòa bình, thịnh vượng. Thành công thứ 2 của tôi là tôi muốn cho các bạn trẻ hiểu được cái giá trị của cuốn sách này. Dù rằng không mua được cuốn sách, mà tôi đã viết bài giới thiệu sách, trích ra những câu hay nhất của cuốn sách và đem lại cho các bạn trẻ, dù chưa được đọc sách, cũng nhận được những lời giáo huấn, những điều mà tâm huyết của tác giả Tình Thương muốn gửi đến bạn trẻ. Và vì vậy tôi đã làm được 2 việc. Và theo các bạn ở giáo dục.net nói, bài viết của tôi giới thiệu sách Tình Thương đã có trên 3.000 bạn đọc. Và vì vậy nó lan tỏa được những giá trị của cuốn sách đến rất nhiều bạn trẻ. Bản thân tôi thì nhận thức được qua cuốn sách này, tình thương và tình yêu có một lịch sử lâu dài gắn với sự tồn tại của con người. Thiếu tình thương thì thật là bất hạnh và có thể dẫn đến hủy diệt một gia đình, một quốc gia. Và gia đình, nơi làm việc là hơi nơi mà con người biểu lộ tình thương và tạo nên cái hiệu quả công việc của mình, tạo nên hạnh phúc gia đình, tạo nên cuộc sống yên vui. Và tác giả đã trải qua thời gian tam thập nhi lập và hướng tới tứ thập nhị lập. Một tác giả rất trẻ và ông đã đặt được cái nền móng, tạo nên cái ý thức quyền lực, đó là 4 điều: thân thể khỏe mạnh, tình cảm cân bằng, trí tuệ sáng suốt, tâm linh mạnh mẽ. 4 điều đó quá hay cho các bạn trẻ rèn luyện, phấn đấu để có được thân thể khỏe mạnh, tình cảm cân bằng, trí tuệ sáng suốt và tâm linh mạnh mẽ. Tác giả đã giới thiệu với các bạn trẻ 2 mục tiêu. Một là ban tặng, 2 là biết ơn. Mình đem cái tình thương của mình ban tặng cho mọi người và tiếp nhận với lòng biết ơn tình thương của những người khác. Và 6 phẩm chất của người Việt Nam đã được tác giả dựa vào đó để phân tích tình thương. Đó là khả năng thích ứng của người Việt Nam, đó là tôn trọng quy luật, đó là giữ đạo trung dung, đó là chủ nghĩa anh hùng cách mạng, đó là tinh thần hy sinh cao cả, và đó là đoàn kết, đại đoàn kết, thành công, đại thành công. Đó là 6 phẩm chất của người Việt Nam đã tạo nên nước Việt Nam có mặt trên trường quốc tế với một vị thế như ngày hôm nay. Và chúng ta đã vượt qua nghèo đói, chúng ta đã vượt qua chiến tranh để xây dựng một nước Việt Nam như chúng ta thấy ngày hôm nay. Và tôi rất tin tưởng thế hệ trẻ, một thế hệ mà đang vươn lên trong cuộc cách mạng 4.0 của toàn thế giới. Và bây giờ tôi xin phép để nhắc đến, theo thu hoạch của tôi, những chân lý mà các bạn trẻ có thể nhận được trong cuốn sách này. Tôi xin trích dẫn một số câu mà tôi đã trích dẫn trong phần giới thiệu sách. Dễ hòa giải những đau khổ, bi kịch, hãi hùng sẽ diễn ra trước mắt chúng ta trong nay mai. Chỉ có khái niệm duy nhất, tình thương, và chỉ tình thương mà thôi. Nếu chỉ ra những tai họa lớn nhất mà nhân loại gánh phải, chắc chắn là do thiếu tình thương. Nếu chỉ ra một thành tựu vĩ đại nhất của nhân loại, chắc hẳn đó là thành tựu của tình thương.
Tình yêu là một điều kỳ diệu, đó là nguồn năng lượng tạo hóa ban cho con người. Chúng ta có quyền tự do trong việc xây dựng một nền móng quyền lực cho mình, bao gồm một thân thể khỏe mạnh, một tình cảm cân bằng, một trí tuệ sáng suốt, một tâm linh mạnh mẽ. Không ai có quyền cấm ta xây dựng nền móng đó. Không ai quá nghèo để không có cái để ban tặng, và không ai quá giàu để từ chối sự ban tặng của người khác về cả phương diện vật chất lẫn tinh thần. Cách nhanh nhất để bạn biết bạn mạnh nhất điểm gì là hãy suy nghĩ khi bạn đã qua cuộc đời này đến cuối của hành trình thì thành tựu lớn nhất, di sản có ý nghĩa nhất mà bạn muốn để lại cho những người đời sau này là cái gì. Sự ban tặng và biết ơn nếu được làm hàng ngày là cách nhanh nhất để ta phát triển bản thân, kết nối cộng đồng, và việc giành được thành quả là điều tất nhiên sẽ xảy ra. Với tình thương, ta sẽ thấy thấu hiểu người khác lại là việc thú vị và hấp dẫn. Tìm cách thấu hiểu người khác sẽ làm chúng ta sống an nhiên và có nhiều sự chia sẻ hơn. Hiểu người khác với thái độ của tình thương là điều quan trọng nhất và quyết định nhất trong việc sống với tình thương. Thấu hiểu nhu cầu người khác là một việc rất tinh tế và ý nhị, đòi hỏi chúng ta phải thực sự nhạy cảm và nhìn nhận đúng với tất cả tình thương và thiện chí. Tình thương khi được đặt đúng bối cảnh thì giá trị của nó được gấp lên bội phần. Có mục tiêu thì cơ hội sẽ đến. Mục tiêu càng rõ, cơ hội đến càng nhanh. Ông chủ Facebook có 51,8 tỷ đô la. Và năm 2016, vào đúng ngày sinh nhật cô con gái đầu lòng, anh đã tặng 99% cổ phần của mình, khoảng 45 tỷ đô la để làm từ thiện. Mark đã thực hành một cách triệt để nguyên lý là chỉ có thể đi đến điều mình muốn bằng ban tặng và biết ơn thông qua tinh thần chia sẻ. Những câu đó các bạn trẻ nếu suy nghĩ sẽ tạo cho mình một sức mạnh để có được trong cuộc sống. Chia sẻ là một con đường hai chiều nối liền ta và thế giới xung quanh. Con đường này càng lưu thông thì chúng ta càng thịnh vượng, hạnh phúc. Một thế giới mà ở đó người với người kết nối với nhau bằng những chuyến xe ban tặng và biết ơn trên những ngã đường chia sẻ. Khi chúng ta thực sự có tình thương với người khác, chúng ta sẽ xem xét vấn đề của họ là vấn đề của mình và luôn tích cực. Khi chúng ta bắt đầu cuộc sống bằng sự ban tặng và biết ơn, lúc đó chúng ta sẽ được thỏa mãn nhu cầu tâm linh. Điều này tạo cho ta sự an hòa trong tâm hồn. Con người biết kết hợp giữa tâm linh và khoa học thì con người sẽ sống hạnh phúc hơn. Con người không có đời sống tâm linh thì cũng buồn chán và khô khan như điện thoại iPhone không có kết nối. Thấu hiểu càng sâu, chia sẻ càng mạnh thì chúng ta càng có khả năng kiến tạo giải pháp. Tình thương là nguồn gốc của giàu có, và giàu có là công cụ tuyệt vời để thể hiện tình thương. Gia đình là một tế bào của xã hội, vậy nên tình thương trong gia đình là yếu tố quyết định để xây dựng một xã hội đầy tình thương. Môi trường gia đình là mảnh đất quý giá để gieo hạt giống tình thương. Nó nên là một vườn ươm cây tình thương để sự thấu hiểu, chia sẻ và kiến tạo giải pháp đã trở thành một thái độ sống cho mỗi thành viên trước khi họ bước ra ngoài xã hội. Giải pháp cùng thắng cần sự thiện chí, sáng tạo, đột phá để vượt qua cái tầm cạnh tranh giành nguồn nhân lực của nhau. Những lời trích dẫn này đem lại sức mạnh cho mỗi bạn nếu các bạn hiểu rõ được những lời đó. Chúng ta cần nhau, không ai có thể vỗ tay bằng một tay. Làm sao bạn có thể thấu hiểu người khác khi không tôn trọng bản thân, và làm sao thấu hiểu hoàn cảnh khi không tôn trọng sự tồn tại khách quan của nó. Tình thương đã dệt nên những sản phẩm mang tính chất bản sắc của dân tộc Việt Nam. Nhân loại đang đối mặt với nhiều thảm họa từ thiên tai đến nhân tai, từ biến đổi khí hậu, địa chất, dịch bệnh, nghèo đói, chủ nghĩa khủng bố, buôn bán nội tạng người, tranh chấp biển, lãnh thổ và nạn nhân cư trú trái phép. Chìa khóa cho tất cả các vấn đề này là tình thương. Chỉ có tình thương với ý nghĩa đầy đủ của nó, từ thấu hiểu, chia sẻ đến kiến tạo giải pháp mới là nguồn năng lượng để giải quyết và hòa giải được các vấn đề đó. Chính tình thương giúp con người tồn tại trong cái vũ trụ to lớn này. Chính tình thương giúp con người vượt qua được khó khăn và nghịch cảnh. Muốn phát triển để vươn tới, để sống an nhiên cùng các quy luật vũ trụ thì chúng ta phải phát triển nhận thức của chúng ta về tình thương. Mỗi chúng ta đều có thể trở thành một sứ giả của tình thương. Bạn có được khả năng gieo trồng, chăm bón và nhìn ngắm cây tình thương phải phát triển trong niềm vui hân hoan và an lạc nên lạ lùng. Bạn sẽ tạo sự cộng hưởng với những người như bạn và với vũ trụ của tình thương, thế giới của tình thương, làm cho bạn luôn an nhiên, tự tại, đầy niềm vui. Tôi không muốn trích dẫn nhiều hơn nữa để dành cho các bạn trẻ tự đọc, tự ngẫm nghĩ khi đọc cuốn sách này. Và không có gì tốt hơn để giới thiệu cuốn sách là trực tiếp giới thiệu với các bạn
những câu nói mà tôi tâm đắc khi đọc cuốn sách này. Và tôi rất mừng nhờ gợi ý cuốn sách mà tôi đã có một bài phát biểu trên hội nghị quốc tế với 600 nhà khoa học đến từ 31 nước trên cơ sở 2 chữ thấu hiểu và chia sẻ. Và tôi đã làm được cái việc giới thiệu cuốn sách trên mạng giáo dục.net.vn, và khi tôi nhận được tin trên 3.000 bạn đọc đã đọc bài đó, tôi cảm thấy là mình đã truyền được cái hơi ấm của cuốn sách đến các bạn trẻ. Và các bạn trẻ phải suy ngẫm khi tôi trích đăng những câu nói mà bản thân tôi rất là thấm thía, rất là cảm nhận và thấu hiểu để mình tự sống một cuộc sống mà bản thân tôi cũng nghĩ ra rằng mình đã sống trong cuộc sống năm nay đã 80 tuổi và thấy rằng mình sống an nhiên, tự tại bởi vì mình biết cho đi và biết ơn khi nhận về những sự giúp đỡ của người khác. Xin cảm ơn.